suốt thời gian 2 năm vừa rồi. Dư bữaนี้là nhân dịp kỷ niệm là ngày 8 tháng 3. Con cũng muốn còn là gì hết. Con còn một phần quà tặng cho các ba, các mẹ, các chị. Chúc các ba, các mẹ, các chị là còn một cái lời thứ này nhá. Ai đại diện là phải có không có tên người nhá, còn gọi là tặng đại diện cho chị em phụ nữ cho thành gia của cái đấy. Còn một phần quà chúc các ba, các mẹ, các chị, các áo cho một cái lời thứ này nhá. Còn một phần quà là tặng các ba, các mẹ, các chị.